Đây là Iran. Iran là một quốc gia rộng lớn. Tại sao Iran lại bị cả các nước Ả Rập và Israel ghét cay ghét đắng? Phần địa lý đã được đề cập nhiều trong những câu chuyện trước đó rồi, câu chuyện liên quan đến địa chính trị tại khu vực Trung Đông. Và phần này chúng ta sẽ đào sâu về vấn đề tôn giáo. Ở Trung Đông và ở bất kỳ một nơi nào khác trên thế giới, tôn giáo không chỉ là niềm tin cá nhân, không chỉ là những buổi hành lễ hay những bài kinh. Nó là bản sắc, là chính trị, là lý do để yêu nhau hay ghét nhau. Và ở Trung Đông thì mọi chuyện còn được đẩy lên một tầm cao mới. Nơi đây có sự xuất hiện của Hồi giáo. Và nó xoay quanh mâu thuẫn giữa hai phe lớn trong thế giới Hồi giáo, Sunni và Shia, với Iran là linh hồn của phe Shia. Để hiểu rõ hơn thì chúng ta cần biết rằng Hồi giáo chia thành hai nhánh lớn, Sunni và Shia, từ một sự kiện cách đây hơn 1.400 năm sau khi nhà tiên tri Mohammed qua đời vào năm 632. Câu hỏi lúc đó là ai sẽ lãnh đạo cộng đồng Hồi giáo? Đây không chỉ là chuyện chọn người lãnh đạo mà là vấn đề sống còn về quyền lực và niềm tin. Phe Sunni thì cho rằng người lãnh đạo, còn gọi là các caliph, phải được bầu chọn dựa trên năng lực mà không nhất thiết phải là người thân của Mohammed. Họ ủng hộ Abu Bakr, bạn thân và bố vợ của nhà tiên tri Mohammed, làm vị caliph đầu tiên. Phe Shia thì nghĩ khác. Họ tin rằng chỉ có hậu duệ trực tiếp của nhà tiên tri Mohammed, cụ thể là con rể Ali và các vị sau này, mới đủ thần thánh để lãnh đạo. Họ xem Ali là người kế vị hợp pháp. Cuộc tranh cãi này dẫn đến chia rẽ vĩnh viễn từ cuối thế kỷ thứ 7 và hai phe đều tự cho mình là xứng đáng nhất dẫn dắt thế giới Hồi giáo. Thế là xung đột đã diễn ra liên miên từ hơn 1.000 năm nay. Ngày nay trên thế giới, khoảng 85% người Hồi giáo trên thế giới là những người theo dòng Sunni, còn 15% là người Shia. Nhưng ở Trung Đông, nơi Iran là trái tim của Shia, sự chia rẽ này không chỉ là vấn đề thần học mà nó là chiến tranh. Iran chính là quốc gia Hồi giáo Shia lớn nhất thế giới với hơn 90% dân số, tương đương với khoảng 80 triệu người theo nhánh Shia. Đây không chỉ là nơi sinh sống của người Shia, Iran còn tự xem mình là người bảo vệ toàn bộ cộng đồng Shia trên thế giới. Từ các lãnh tụ tôn giáo đến những chính sách ngoại giao, Iran luôn đặt tư tưởng Shia lên hàng đầu. Điều này biến Iran trở thành cái gai trong mắt các nước Hồi giáo theo dòng Sunni, đặc biệt là Ả Rập Xê Út, quốc gia tự xem mình là thủ lĩnh của thế giới Sunni. Ả Rập Xê Út không chỉ có trữ lượng dầu mỏ khổng lồ mà còn sở hữu hai thánh địa linh thiêng nhất của Hồi giáo, thánh địa Mecca và thánh địa Medina. Với người Ả Rập Xê Út, nơi đây mới là trái tim của Hồi giáo và họ không thể chấp nhận việc Iran, một đất nước theo dòng Shia, dám thách thức vị thế đó. Mâu thuẫn tôn giáo giữa Iran và các nước Ả Rập đã lên đến đỉnh điểm sau cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979. Trước đó Iran dưới thời của vua Reza Pahlavi là một đồng minh thân cận của phương Tây, thậm chí thân luôn với cả Israel. Nhưng năm 1979, lãnh tụ Hồi giáo Khomeini đã dẫn dắt một cuộc cách mạng lật đổ nhà vua, biến Iran trở thành một nước Cộng hòa Hồi giáo Shia. Lãnh tụ này không chỉ muốn Iran thành một quốc gia Shia mạnh mẽ mà còn kêu gọi xuất khẩu cách mạng ra toàn Trung Đông. Ông tuyên bố rằng những chế độ quân chủ ở Ả Rập như là Ả Rập Xê Út, Kuwait, Bahrain là phản Hồi giáo vì họ thân phương Tây và không tuân theo luật Hồi giáo nghiêm ngặt. Lời kêu gọi này như một cú đấm vào các vương triều Sunni khiến họ lo sợ rằng Iran sẽ kích động những cộng đồng Shia thiểu số trong những nước này nổi dậy. Ví dụ ở Bahrain, nơi người Shia chiếm khoảng 70% dân số, nhưng người Sunni mới là người cai trị, thì Iran bị cáo buộc âm thầm hỗ trợ những cuộc biểu tình chống chính phủ. Tương tự ở Ả Rập Xê Út, cộng đồng Shia ở phía đông, nơi có nhiều dầu mỏ, thường xuyên bị đàn áp và Iran luôn lên tiếng bảo vệ họ, làm cho Ả Rập Xê Út không thể ngồi yên. Đó là mâu thuẫn giữa Iran và các nước Ả Rập, còn giờ là mâu thuẫn giữa Iran và Israel. Nếu mâu thuẫn với các nước Ả Rập chủ yếu xoay quanh chia rẽ Shia-Sunni, thì sự thù địch giữa Iran và Israel lại là sự kết hợp của tôn giáo và chính trị mà nguyên do ở đây là người Do Thái. Iran không chỉ ghét Israel vì lý do địa chính trị mà còn vì tư tưởng tôn giáo. Họ xem Israel là kẻ chiếm đóng đất thánh Hồi giáo. Sau cách mạng năm 1979, Iran đã cắt đứt mọi quan hệ với Israel và biến mình trở thành người hùng của phong trào ủng hộ Palestine. Lãnh tụ Khomeini gọi Israel là quỷ nhỏ và Mỹ là quỷ lớn. Tại sao Iran lại mạnh mẽ như vậy? Bởi vì đối với người Iran, những người Shia và cả Hồi giáo nói chung, Jerusalem là một thành phố linh thiêng, nơi có thánh đường Al-Aqsa, một trong những địa điểm linh thiêng nhất sau Mecca và Medina. Việc Israel kiểm soát Jerusalem và những khu vực Palestine được Iran xem là sự xúc phạm tôn giáo. Và Iran tin rằng việc bảo vệ Palestine là một nghĩa vụ thiêng liêng. Bằng cách đứng về Palestine, Iran giành được sự ủng hộ của nhiều nước Hồi giáo trên thế giới, kể cả người Sunni.
Điều này giúp Iran củng cố vị thế của mình như một nhà lãnh đạo chống lại phương Tây và Israel. Iran không chỉ dùng lời nói, họ hỗ trợ tiền, vũ khí và huấn luyện cho những nhóm như là Hezbollah ở Liban hay là Hamas ở giải Gaza. Đây là những tổ chức bị Israel coi là khủng bố. Hezbollah được thành lập với sự giúp đỡ của Iran vào những năm 1980, đã trở thành một lực lượng mạnh mẽ, thường xuyên tấn công Israel bằng rocket và những cuộc đột kích. Hamas, dù là một nhóm Sunni, cũng nhận được sự hỗ trợ từ Iran vì mục tiêu chung là chống lại Israel. Đó là góc nhìn của Iran, còn góc nhìn của các bên khác thì sao? Từ phía Israel, họ cũng xem Iran là kẻ thù số 1 vì nhiều lý do liên quan đến tôn giáo và an ninh. Bởi vì các lãnh đạo Iran, từ lãnh tụ Khomeini đến những lãnh tụ đời sau, thường xuyên đưa ra những phát ngôn mạnh mẽ, ví dụ như là xóa sổ Israel khỏi bản đồ. Dù Iran nói rằng họ chỉ chống lại nhà nước Israel chứ không chống lại người Do Thái, nhưng Israel là nhà nước của người Do Thái và Israel xem đây là một mối đe dọa hiện hữu. Rồi Hezbollah và Hamas như đã nói, với sự hậu thuẫn của Iran đã gây ra nhiều thiệt hại cho Israel qua những cuộc tấn công. Ví dụ như cuộc chiến vào năm 2006 giữa Israel và Hezbollah đã khiến hàng ngàn người thiệt mạng và Israel luôn đổ lỗi cho Iran. Thêm một lý do nữa khiến Israel không ưa Iran, bởi vì Israel lo rằng nếu Iran phát triển vũ khí hạt nhân, Iran sẽ dùng nó để đe dọa hoặc tấn công Israel. Như vậy, tôn giáo ở đây đóng vai trò vì Iran xem việc chống lại Israel là một phần của cuộc thánh chiến và Israel càng thêm sợ hãi. Sự chia rẽ giữa hai nước thì không chỉ dừng lại ở hai nước này mà còn còn lan sang nhiều những quốc gia khác tại khu vực Trung Đông. Nó bùng nổ thành những cuộc chiến ủy nhiệm ở khắp khu vực này. Đây là Yemen. Yemen là một quốc gia nghèo ở phía nam bán đảo Ả Rập, hầu như không có dầu mỏ. Yemen là nơi mâu thuẫn giữa Iran và Ả Rập Xê Út bùng nổ. Ở đây Iran hậu thuẫn nhóm phiến quân Houthi thuộc một nhánh gọi là nhánh Jedi, một nhánh cũng rất gần với Shia, trong khi Ả Rập Xê Út dẫn đầu một liên minh để hỗ trợ chính phủ Yemen chống lại Houthi. Houthi thì tự xem mình là người bảo vệ lợi ích của cộng đồng Jedi gần với Shia, vốn bị chính phủ Yemen do những người Sunni kiểm soát đàn áp. Iran với tư cách là người bảo vệ người Shia, thấy Houthi là đồng minh lý tưởng để mở rộng ảnh hưởng. Iran cung cấp vũ khí, tiền và những cố vấn quân sự cho Houthi, giúp họ kiểm soát nhiều khu vực. Ả Rập Xê Út ngược lại, xem Houthi là con rối của Iran và lo rằng nếu mà Houthi thắng, Iran sẽ kiểm soát Yemen, một nước nằm ngay cạnh eo biển Bab el-Mandeb, còn gọi là cổng nước mắt trong tuyến Ả Rập. Nơi đây vận chuyển khoảng 10% dầu mỏ của thế giới. Với Ả Rập Xê Út, đây không chỉ là vấn đề địa chính trị mà còn là cuộc chiến bảo vệ danh dự Sunni trước mối đe dọa Shia. Cuộc chiến ở Yemen đã trở thành một thảm họa nhân đạo với hàng chục ngàn người chết và hàng triệu người đói khổ. Nhưng đối với Iran và Ả Rập Xê Út, đây là một cuộc chiến tôn giáo không khoan nhượng. Cuộc chiến này không chỉ dừng lại ở Yemen mà còn kéo sang Syria. Syria cũng là một quốc gia bất ổn, liên tục xuất hiện trong các bản tin thời sự. Iran ủng hộ Tổng thống Bashar al-Assad, người thuộc nhánh Alawai, cũng là một nhánh gần với Shia. Khi nội chiến Syria bùng nổ vào năm 2011, Iran gửi quân, tiền và vũ khí để giúp Assad chống lại các nhóm phiến quân được Ả Rập Xê Út, Qatar và Thổ Nhĩ Kỳ hậu thuẫn. Assad và những cộng đồng của mình chỉ chiếm khoảng 10% dân số Syria, trong khi đa số là người Sunni. Lại là một mâu thuẫn, nhóm nhỏ hơn nhưng lại có quyền lực lớn hơn. Thế là các nhóm phiến quân Sunni, từ ôn hòa đến cực đoan, muốn lật đổ Assad để thiết lập một chính quyền Sunni. Iran xem việc giữ Assad tại vị là cách để duy trì vòng cung Shia. Đây là một mạng lưới ảnh hưởng từ Iran qua Iraq, Syria cho đến tận Liban. Syria cũng là nơi Iran và Israel trực tiếp đối đầu. Iran dùng Syria làm cầu nối để chuyển vũ khí cho Hezbollah ở Liban. Và Syria tiếp tục là nơi bất ổn. Chưa dừng lại, cuộc chiến còn lan sang tận Iraq. Đây là Iraq, một trường hợp rất đặc biệt, một quốc gia láng giềng với Iran. Iraq là quốc gia mà người Shia chiếm đa số khoảng 60%, nhưng trước đây đã bị tầng lớp người Sunni dẫn dắt dưới thời của cố tổng thống Saddam Hussein. Sau khi Mỹ lật đổ ông Saddam Hussein vào năm 2003, người Shia đã lên nắm quyền và Iran nhanh chóng trở thành những người đỡ đầu cho chính phủ Iraq. Họ hỗ trợ những lực lượng dân quân Shia ở Iraq để chống lại các nhóm Sunni. Tuy nhiên, điều này khiến những nước Ả Rập Sunni, đặc biệt là Ả Rập Xê Út lo ngại rằng Iraq đang trở thành chư hầu của Iran. Về tôn giáo, Iraq cũng là nơi có nhiều thánh địa Shia quan trọng như là Karbala và Najaf, khiến Iran càng quyết tâm bảo vệ ảnh hưởng của mình. Như vậy chúng ta có thể thấy rằng tôn giáo ở đây là trọng tâm. Đó là mâu thuẫn giữa những người Hồi giáo với nhau
và mâu thuẫn giữa những người Hồi giáo, chủ yếu là những người Hồi giáo Shia tại Iran với những người Do Thái. Và đừng quên rằng câu chuyện địa lý thì nó luôn lúc nào cũng rất nóng. Iran nằm ở trung tâm của Trung Đông, giáp Iraq, Thổ Nhĩ Kỳ, Afghanistan, Pakistan và có đường bờ biển dài ở Vịnh Ba Tư. Quan trọng nhất, Iran kiểm soát một bên eo biển Hormuz, nơi vận chuyển dầu mỏ của thế giới. Vị trí này khiến Iran trở thành người gác cổng năng lượng và khiến các nước như là Ả Rập Xê Út, UAE lo ngại rằng Iran sẽ dùng sức mạnh tôn giáo Shia để kiểm soát những tuyến đường này. Họ cũng có địa hình núi non với dãy Zagros ở phía tây và dãy Amrod ở phía bắc, tạo thành một bức tường thành tự nhiên. Điều này khiến Iran khó bị xâm lược, ít nhất là về mặt đường bộ, giúp họ tự tin theo đuổi những chính sách tôn giáo mà không sợ bị tấn công trực tiếp. Các nước Ả Rập và Israel, dù ghét Iran, cũng phải dè chừng sức mạnh quân sự và địa lý của họ. Cuối cùng thì chúng ta không thể không nhắc đến chương trình hạt nhân của Iran, vì nó làm mọi thứ căng thẳng hơn. Iran nói rằng họ chỉ phát triển năng lượng hạt nhân cho mục đích dân sự, nhưng cả Israel và các nước Ả Rập đều nghi ngờ rằng Iran muốn chế tạo vũ khí hạt nhân. Chương trình hạt nhân vì thế không chỉ là vấn đề công nghệ, mà còn là biểu tượng của tham vọng tôn giáo và quyền lực của Iran. Vậy chúng ta có thể đi đến kết luận, tại sao Iran bị cả các nước Ả Rập và Israel ghét? Tất cả đều bắt nguồn từ sự chia rẽ tôn giáo. Với các nước Ả Rập, Iran với tư cách là trung tâm của Hồi giáo Shia thách thức vị thế của các nước Sunni như là Ả Rập Xê Út. Cách mạng Hồi giáo năm 1979 và tham vọng xuất khẩu cách mạng của Iran khiến các vương triều Sunni lo sợ mất quyền lực. Với Israel, Iran biến tôn giáo thành vũ khí, hỗ trợ những nhóm như là Hezbollah và Hamas để chống lại Israel với lý do bảo vệ đất thánh Hồi giáo và Palestine. Những điểm nóng như là Yemen, Syria, Iraq là những chiến trường nơi mâu thuẫn Shia, Sunni và tôn giáo chống Do Thái bùng nổ với Iran là trung tâm. Nhưng nhìn từ góc độ của Iran, họ có thể thấy mình là nạn nhân. Iran tin rằng họ chỉ đang bảo vệ người Shia, bảo vệ Hồi giáo và chống lại sự bao vây của Mỹ, Israel và những nước Ả Rập thân phương Tây. Với lịch sử 2.500 năm đầy kiêu hãnh, Iran không muốn bị bất kỳ ai thao túng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi và đã hiểu câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.